Chào mọi người nhé. Hôm nay mình có nhận được cái bếp Sunhouse này. Sunhouse Sunhouse này. Nó có nhìn như này nhá. Tình trạng là mình tháo ra là mình thấy chết công suất nhá. Đây này, chết công suất này. Chết cầu diode này. Chết cả sò này. Nó chạy 20L 135 FD này. Mình đã kiểm tra và check cái IC lái nhé. IC lái là L531 nhé, dạng chân cắm nhé. Và mình có theo kinh nghiệm là mình kiểm tra là cái gen lơ xem có nguồn không nhá, có bị thông không, thì mình thấy nó bị thông nhá, bị thông là và mình đã thay thử và mình vừa bật lên phát này, là con đi ốt Jenner này chết luôn này. Mình bật thế mình sáng bóng cái con này nó chết luôn này. Đấy, các bạn nhìn thấy khói không? Để mình zoom các bạn gần để mà các bạn nhìn nhé. Đây các bạn nhìn nhé, nó khói luôn này. Đấy, khói luôn này. Đấy, khói thế này là chứng tỏ con IC này hoặc tụ có vấn đề, nên là cái con điện trở cấp nguồn IC này 22 ohm này nó bị cháy này, các bạn nhìn thấy là nó khói này. Đấy, các bạn nhìn thấy nó khói không? Đấy, khói này. Để mình zoom gần hơn để các bạn nhìn đấy nhé, thấy khói nhé. Các mình nhìn thấy nó khói và nó đang chuyển màu không? Đấy, đây đang chuyển màu. Các bạn nhìn thấy không? Mình không bật thêm đấy, các bạn nhìn thấy khói không? Các bạn, mình không bật thêm tại vì cái này khi mà nó cháy là nó mình sợ là cái IC nó nổ, nó bắn vào mặt mình nhá. Vậy là mình kết luận là con IC này, con IC này nó chạy con IC SDH này 8302. Đây nha, chạy IC SDH này, SDH 8302. Trước đây thì mình cũng đã thay IC này rồi, mình không nhớ là trước mình cũng có mua con này nó cũng rẻ này, thậm chí nó còn rẻ hơn cả VIP 22 VIP 12A nhá. Theo kinh nghiệm của mình hình như là con này thay được VIP 12A nhá. Mình sẽ đo lại xem con chợ này nó đứt hẳn thế này. Đấy, nó khói nhưng mà chưa hề đứt hẳn nhé. Thì mình sẽ thay nhỏ con IC này ra nhé, xem bóng chống chập nó có bị đứt không nha. Thì mình vừa thay con diode kim này, cái nó đã bị cháy luôn rồi. Sau khi mình thay IC VIP 12A này là con Zener này nhá, mình đo xem này. Ở đây có đi được 11V này. Vậy là có thể cái mạch này nó không tương thích với con VIP 12A nhé, hoặc là con linh kiện nào đó ở quanh cái khu này nó đang bị lỗi. Và mình thử check cho nhé.
đo diode xem là có bị rò không. Con BI26C này đang có hiện tượng mình đang nghi nó bị rò nhé. Mình đang nghi con đấy rò hoặc là con tụ 104 này. 104 này nó có vấn đề nhá. Mình thử nhỏ con BV26 này ra xem này. Xem có phải chính nó làm nguyên nhân để dẫn tới chỉ có 12V đấy. Mình nhấc một chân lên để mình đo này nhá. Đo thằng đo diode này. 149 này. 169 này. Đấy, các bạn nhìn này. Đấy, con diode này bị rò nhé. Đấy, nên là nhiều khi tại vì mình thay con này cũng lâu rồi mình không nhớ là nó con IC này nó có tương thích không. Nên nhiều khi là mình thấy cái mạch ấy, nó dùng Viper 12A, nhưng con IC nó dùng mạch nó như gần giống là mình không chắc thì mình lấy cái mạch nguồn có dùng Viper 12A mình so sánh và mình sẽ độ nó theo giống nhé. Thế là cách nhanh nhất nhé. Ở đây mình kiếm được con BIV, nhưng mà con BIV của mình nó to hơn nha, to hơn BIV đi theo mạch nhá. Mình thay nhá, tại vì mình đo là diode nó có giò rồi. Vậy là liệu có ok không nhá. Mình vừa thay con BIV xong nhá. Phải nói chuyện khi sợ thay nhầm chiều diode đấy. Đo xem này, cấp nguồn đấy nhá, để cái này ra không nó nhiều khi đang đo đấy chạm phát lại nổ. Vẫn không thấy tít lên nhá, khả năng vẫn bị hỏng ở đâu đấy. Đã có 18V này này. Đó nhá. Thế là con này hỏng cũng khá là phù khoằm nhá. Để con này nhận nhá. Nhận là nó đã bị chết, không lên nguồn này. Kiểm tra thì chết công suất này, chết khối nguồn này, chết khối công suất này, chết cầu diode này, chết IGBT này, chết lái là 531 này, và nó hỏng cả nguồn nhé. Theo mình phán đoán thì là nó hỏng nguồn. Hỏng nguồn nó sinh ra là chết công suất. Trong quá trình đang chạy ấy, cái nguồn nó bị sụt, hay là nó sinh ra cấp sai là nó ngắt, gây ra chết công suất nhé. Lúc đấy trước mình đo thì mình thấy thông con diode Zener, đo trên mạch ấy thấy thông, nên là mình nghĩ là chết diode Zener, mình thay luôn thì mình vừa bật nguồn lên thì để thấy có hiện tượng là cụp một phát. Nên là mình đoán là con Zener này là bị chết rồi, nhưng mà không phải. Hóa ra là con IC này bị lỗi nhá. IC của nó, IC zin là SDH8302. Và mình nhìn mạch mình so sánh với cái mạch sử dụng IC VIP 12A nhé. Và mình thay VIP 12A. Thay VIP 12A thì nó lại không nên đủ nguồn nhé. Đo tại chân Zener đo 18V ấy, thì nó chỉ đạt có 11,1V nhé. Và mình nghi là quanh vùng này nó bị chết một con linh kiện nào đó nhé. Thì mình đoán là chết một con linh kiện đây, chết con BIV26C này, là một con diode nhanh nhé. Diode nhanh này nó bị chết giò là nó sẽ làm cho sụt
sụt áp nhé, đây sụt áp này, hoặc là một con cái con tụ gốm này 104 này nó bị sai số, nó làm cho cái nguồn 18V này không đủ nhá. Nên là mình đã kiểm tra và mình đã thay đây này, kiểm tra mình đã thay con BV26 bằng con BV26 của mình. Đây mình thay này, đây đó. Con BV26 nó bị rò nha. Các bạn xem lại đoạn video các bạn thấy là diode này mình bị rò, nó sinh ra cái nguồn 18V ở đây, đo ở chân zener này nó không đạt nhé. Vậy là con bếp này là hỏng khá là nặng nhé, hỏng cả khối nguồn cấp trước này, cả phần khối công suất này. Vậy bây giờ mình sẽ lắp vào mình test nhé. Con bếp này mình nhìn cái main mạch của nó cái phần tản nhiệt nó bé này, main mạch nó nhìn nó có vẻ nó sơ sài, nên là những cái con bếp như này các bạn chỉnh công suất cho nó chạy nhỏ thôi nhé, tầm 7A thôi nhé, không chạy cao quá thì nó sẽ chết sò nha. Mình sẽ lắp vào mình test thực tế cho các bạn xem nha. Với những cái bếp mà nó có cái main bo mình nhìn thấy nó nhỏ gọn và nó tiết kiệm như này nhé. Đây cái bo mâm từ nó nhỏ ấy, thì cái công suất của nó sẽ không đạt được cái hiệu quả cao nhé. Nên là những cái bếp này mình không lên để cái công suất chạy nó công suất cao nhé. Công suất cao là gây ra tình trạng chết sò liên tục đấy, vì nó bị quá nhiệt rồi. Mình phải điều chỉnh nó ở cái mức vừa phải này. Thường là mình sẽ để ở mức 7A. Đây mình sẽ cắm bếp và mình test nhé, test trong thực tế là như nào. Và mình thay con IC zin của nó là SDH 8302 bằng con IC VIP 12A, thực sự là nó có ok không nhé. Theo cái kinh nghiệm của mình làm thì trước đây thì như mình nhớ là mình thay rồi, làm nó ok rồi. Con này mình sẽ cấp nguồn này, cắm qua bóng chống chập trước nhé. Con này nó chết công suất này, đã lên này, bật lên này, báo không luôn. Mình không nghe tiếng quạt kêu nhé. Có điều hơi lạ là mình không thấy quạt kêu, liệu có chết cả quạt không? Con này ở bếp này chết cả quạt thì là khá là nặng nhé. Đây mình bật bếp này, không thấy hiện tượng quạt kêu nhé, quạt chạy nhé. Mình sẽ check quạt xem cái quạt này có bị chết không nhé, hay là chết đường lệnh cấp cho quạt nhé. Đây mình sẽ lấy cái máy cấp nguồn mình cấp nhé, nguồn 18V này. Đây, cấp nguồn mình đã cấp vào hai chân cái này nhé, chân đen vào chân dây đen này, chân đỏ vào dây đỏ này. Thế là quạt chạy bình thường nhé. Cái con này là vẫn còn bị lỗi con chan rồi nhá. Mình sẽ tháo ra mình xử lý nhé. Đây, sau khi tháo ra thì mình có nhìn này, nó bị oxy hóa mất chân C nhé. Khả năng là mình thay con chan 8050 mới là nó sẽ quạt nó chạy bình thường nhé. Cái con bếp này hỏng khá là nhiều nhé. Mình sẽ cắm khiển nhé, cắm khiển là mình bật lên xem một quạt nó có quay lên nhá. Đây này, bấm này, đấy, quạt quay này. Vậy là nó chết con chan đây, nó điện chan, con chan điều khiển nó bị oxy hóa chân nhé.
nó bị rụng nên là mình sẽ lại lắp vào và mình lại test bếp nhé. Vậy con bếp này hỏng khá là nặng luôn, đã chết công suất rồi, chết công suất rồi nhá. Nó còn lại hỏng nguồn cấp trước nữa, hỏng nguồn cấp trước chạy con SDH 8302 nhé. Sau video này các bạn có thể nhìn thấy cái con bếp Sunhouse chạy IC SD 8302, các bạn có thể thay con VIP 12A hoặc là VIP 22A đều ok nhé. Con này thì khi mình thay VIP 12A vào thì nó có hiện tượng là nguồn ra nó không đủ, nguồn ra nó chỉ có 12V thôi. Khi mình kiểm tra thì nó có hiện tượng là bị rò diode nhá. Cái con diode nhanh ấy, BI26C ấy, nó bị rò nhá, rò lên là sinh ra nó bị sụt áp nhé, nguồn 18V nó ra không đủ nhé. Nhiều trường hợp thì các bạn có thể kiểm tra cái tụ lọc nguồn 18V nhé, tụ đấy nó có vấn đề, nó cũng bị sụt áp nhé. Hoặc là con tụ 104 tụ trong mạch dao động của cái IC dao động nó sẽ cũng có vấn đề, là nó cũng bị tụt nguồn nhé. Vậy là đã sửa lên được nguồn rồi, lại còn bị hỏng quạt không quay nữa. Bây giờ quạt đã quay rồi nhá, mình sẽ đặt bếp để mình test này. Còn bếp này khá là khô khoằm. Đó, đã cắn này, đã cắn dòng, và các bạn nhìn thấy đèn bóng chống va chập mà chống chập nó đã nháy đấy, và quạt đã quay nhé. Mình cắm trực tiếp này, pin trực tiếp này, giờ có bùm không nhỉ? Chắc là mình nghĩ là không bùm đâu, tại vì nó nguyên nhân nó là hỏng nguồn nó sinh ra là chết công suất. Bật bếp này, bật nó, con này nó có nhược điểm, nó chạy mắc công suất luôn này. Đấy, dòng ăn này 7,38A này, 1700W này. Cái này muốn bền thì các bạn có cơ chỉnh nó thấp xuống một chút nhé, nó để 7A nhé. Còn không mình muốn giữ nguyên thế này thì mình phải thay cho cái quạt xịn hơn thì nó sẽ bền hơn nhé. Cái quạt đây là quạt 7 cánh này, các bạn thay cái quạt là 9 cánh vào thì nó làm cho mát sò hơn nhé. Đấy, mình sẽ kẹp nhiệt để cho các bạn xem nhé. Mình đã kẹp nhiệt nhé, kẹp nhiệt này, và mình sẽ đo xem con này nó có tối ưu nhiệt không nhé. Bật mắc công suất lên nhé, chạy 7,44A này, 1700W này. Các bạn nhìn nhiệt sò nhé, bây giờ là 34 độ này. Đấy, đây là cái giới hạn để cái sò nó hoạt động 26 độ này, nó ngắt ở 82 độ này. Mình để sôi liên tục nhé. Đây mình sẽ cấp thêm nước cho nó này. Đấy, sò bây giờ đang là 42 độ này. Cho nhiều nước này. Đây các bạn nhìn đồng hồ này, nhiệt sò đang là 45 độ nhé, 46 độ này. Nếu còn nếu cái nhiệt độ này nó quá cao thì mình sẽ giảm công suất nhé, giảm cái công suất dòng ăn xuống một chút để cho nó mát hơn nhé, hoặc là thay thế cái quạt có giảm nhiệt tốt hơn nhé. Đấy, như hôm trước mình sửa con Bluetooth hay Media, các bạn có thể xem lại video nhé. Con đấy nó rất là tối ưu nhiệt nhé, chạy đun sôi sùng sục và nó chỉ có 45 độ C thôi nhé.
Những con bếp như thế là rất là bền nhé, trừ khi nó có dậy sự cố về tụ tiếp các thứ, nó điện nó có vấn đề thì là nó mới chết đấy. Con đấy chạy mà nó chạy ăn 2000W này, 1900W mà nhiệt độ này. Thế nhưng con này đã cao hơn con bếp mình sửa Bluetooth hay gì đấy 45W và đã hơn 10 độ rồi nhé. Bếp chưa sôi liên tục nhé, kia là bếp mình để sôi liên tục luôn, mà nhiệt của nó rất là tối ưu nữa nhé. Nên là tại sao mà khi thợ họ sửa chữa nhiều họ lại biết những cái dòng bếp nó bền lại, tại vì như vậy nhé. Nhiều khi mình nhìn bếp ở bên ngoài rất hào nhoáng nhé, rất là đẹp, nhưng nội thất nó cấu tạo nội thất bên trong nó không về về bản mạch, về cái phần mềm nó tối ưu nhé, không không bằng những cái bếp khác nhé. Các bạn nhìn ở đây là 60 độ, nước đang sôi này. Cái quạt tản nhiệt nó chạy mắc công suất rồi nó vẫn nhiệt độ vẫn cứ tăng lên nhé. Đấy, con này các bạn xem lại mấy video sửa bếp của mình ấy, mình có kẹp nhiệt nhé, các bạn sẽ tự có cái đánh giá của mình. Đây, con này đang sôi. Đấy. Cái bếp đôi hôm trước mình sửa. Đấy. Chạy nhiệt sôi những cái khi nước nó sôi liên tục như này là cái sò nó đã đạt mức, các bạn nhìn này. Đấy. 60 độ C, các bạn nhìn này, công suất đã giảm này, sò nóng quá này, vẫn là 2000W nhé, và công suất nó nóng quá này, sò nó tự điều chỉnh này. Cái con cảm biến ở dưới IGBT nhé, nó nóng quá, nó làm cho bếp nó giảm độ rộng xung xuống, là nó công suất nó ăn, lúc đấy nó ăn 7,44A nhé, và bây giờ nó sôi liên tục này, nó ăn còn có 6,2A thôi, và công suất nó sẽ giảm đi nhé, nhiệt độ sò nó giảm này. Khi cái nhiệt độ này nó giảm ấy thì công suất này nó sẽ được tăng lên nhé. Để mình tắt đi này, mình tắt đi để quạt nó tản nhiệt nhé. Các bạn nhìn cái đồng hồ nhiệt nó giảm nhé, nó đang là lúc cao điểm lên là 60 độ, thì là công suất nó bị giảm nhé, giảm xuống nhé. Và bây giờ mình bật bếp nhé, bật bếp này, các bạn nhìn này, ăn là công suất max luôn này. Đấy, nó lại đóng công suất là 1700W này. Và các bạn nhìn đồng hồ nhiệt nhé. Như con này là các bạn cũng có thể để như này để trả khách được nhé. Còn nếu mà để an toàn hơn mà như con này là mình sẽ giảm một chút công suất xuống này. Tại vì như con bếp này mình sửa cho khách là chết sò này, hỏng nguồn cấp trước này. Đấy, nó còn nỗi cả đường quạt quạt nó không chết nhé. Đấy, các bạn nhìn này, nhiệt độ nó tăng lên này. Cái con này nó săn hau này, nó cái tối về nhiệt kém hơn nhé, kém hơn con bếp Media hay là con Bluetooth hôm trước mình sửa. Các bạn có thể xem lại những cái video mình sửa bếp từ về, mình đều kẹp nhiệt cho các bạn xem nhé, rồi mình quay cho các bạn xem thì mình kẹp nhiệt đấy. Khi mà nó sôi liên tục này thì cái sò cái quạt tản nhiệt nó không làm mát sò kịp nhé, nhiệt độ nó đạt tới cái mức sò nó nóng là nó sẽ tự nó giảm công suất xuống. Đây đang ở đây 57 này. Như các bạn nhìn này, các bạn nhìn đồng hồ này, mình zoom lên một chút này, các bạn nhìn đồng hồ nó rõ nhé. Đây, các bạn nhìn này xem này, lên 60 độ này, xem công suất nó có giảm hay gì này, 58, 78 này, 60 độ này. Đấy, công suất có hiện tượng bắt đầu giảm.
74,4 và đã giảm này 7,3 này. Nên con này nó đang gần tới mức 61 độ này. Đấy. Khi nóng nữa là có đó. Mà thường là mình ăn lẩu thì mình cũng không để bếp nó quá sôi lâu đâu, nên là con này tầm 60 độ này mà nó không tăng là cũng khá là ok rồi nhé. Còn mình muốn nó bền ấy thì mình thay cho nó cái quạt xịn hơn. Còn nhé, rồi video này cũng khá là dài rồi, cũng hơi là lan man này, nhưng mà điều mình muốn đến là các bạn nhìn thấy nó cái nhiệt nó được tối ưu. Các con bếp khác nhau, đời khác nhau, nó sẽ tối ưu được nhiệt nhé. Là cái phần mềm của nhà sản xuất nhé. Các bạn thấy video này có hữu ích thì các bạn cho mình một like nhé, một đăng ký để mình có ra nhiều video nó chất lượng hơn nhé. Hy vọng mình có nhiều thời gian để ra những cái video chất lượng hơn. Chào các bạn nhé.